Triều Tịch sao lại thế? Độc thân đã ban cho hắn lực lượng vô thượng. Mặc dù nhục thân của hắn có thể chịu đựng, nhưng dưới sự khống chế của cổ kim, thân hồn của hắn bắt đầu cố ý bài xích cỗ lực lượng này. Nhưng với hắn hiện tại, phân thốn pháp của hắn dù sao cũng căn bản không thể đối kháng tinh thần lực. Nếu trong mấy nhịp thở mà vẫn không thể khiến hắn thoát khỏi không, vậy linh hồn của hắn sẽ bị tắm ăn sạch sẽ triệt để. Thủ đoạn vô sỉ. Chỉ cần có thể lấy lòng bổn thân, điểm thủ đoạn ấy thì tính là gì? Kết cục thấy người thảm như vậy, bổn thân tạo sương mù cho người anh, làm nổ lực lượng trong địa giới thạch. Ngươi ở trạng thái đó, cầu giết bổn thân này cũng chỉ trong một niệm mà thôi. Đây chính là cơ hội duy nhất của ngươi rồi. Đừng nghe hắn nói bậy, ngươi rất rõ, nếu thiên địa này không có hạn chế tu 6, bộc phát lực lượng tăng gấp trăm lần, hoàn toàn không thành vấn đề. Nhưng hiện nay tiên địa không còn, đại địa chính là cực hạn. Trong tình huống này, nếu ngươi sử dụng thì căn bản không chịu nổi. Cho dù may mắn sống sót, cũng sẽ tạo thành tổn thương vĩnh viễn cho thân thể này. Nhưng với trạng thái hiện tại của ta, cho dù vẫn luôn sử dụng 10 mấy phần 5 thành bản nguyên chi lực, thân thể cũng đã vỡ nát quá nửa. Trong thời gian còn lại, nếu không thể dùng 10 thành lực giải quyết thật nhanh, chúng ta tất thua không nghi ngờ. Đây là một trận đánh cực lớn, hóa thân của thần không chết, cho dù cứu được Triều Tịch cũng không có chút ý nghĩa nào. Cho nên nhất định phải giết hắn. Cửu tử nhất sinh anh. Này, đừng bi quan như vậy chứ. Thật ra chuyện này cũng không phải không có cách giải, là quá căng thẳng nên xuất hiện ảo giác sao? Sao ta lại nghe thấy giọng của một người quen? Ta cũng nghe thấy. Ta cũng vậy. Ảo giác còn có thể liên kích sao? Thật sự là không võ đạo. Sao ngươi lại xuất hiện trong hải cốt của ta? Tiểu tử, ngươi có tính cách gì ta có thể không biết sao? Lúc trước khi bế quan, ta biết được ngươi muốn đi tới vực ngoại, liền lén ở trong hài cốt của ngươi, rót vào một đạo ấn ký. Nếu gặp nguy cơ, ta liền có thể ra tay giúp ngươi giải quyết. Nhưng ta không ngờ, ngươi trực tiếp bị người ta dùng thời không tận số đưa tới dòng thời gian của quá khứ. Lão Khoa, chúng ta lát nữa lại vớt. Ngươi đã xuất hiện, chứng minh ngươi ở thời đại này, hẳn là cũng có thể ra tay chứ? Có thể. Nhưng ngươi cũng cảm nhận được rồi, pháp tắc thiên địa của thời đại này thậm chí còn ghê tởm hơn cả thời đại của chúng ta. Hạn chế của tiên đế cảnh nhiều đến mức ngươi không thể tưởng tượng. Ta mạnh như vậy, cùng lắm chỉ có thể ra tay một chiêu. Đạo ý thức này sẽ bị pháp tắc thiên địa trực tiếp diệt sát. Một chiêu là đủ rồi. Thế nào? Đúng vậy, Giản Hư, ngươi sẽ chọn thế nào đây? Chọn thế nào ư? Rất xin lỗi, ta không thích làm câu hỏi lựa chọn, cho nên bình thường trong loại tình huống này, ta không chọn, mà trực tiếp giết kẻ ra đề. Đỉnh phong cửu tinh tiên địa. Không thể nào, pháp tắc của thế giới này sớm đã bị thần khống chế rồi, không có sự cho phép của hắn. Bất kỳ ai cũng không thể đột phá tiên địa, lẽ nào là người từ vực ngoại? Mẹ nó, cô khí tức này là không vô đạo. Tình huống không ổn rồi, rút. Cổ Tấn đại nhân, Triều Tịch, chúng ta mặc kệ sao? Chúng ta còn tự thân khó giữ rồi. Con quản con tiện nhân thối đó làm gì? Ngươi chính là kẻ đầu sỏ gây ra sự suy tàn của thời đại này. Là giống như trận chiến năm đó của chúng ta. Thập ngũ đại tinh xúc cùng với ngũ đại thần Át Động, Đúc Thiên, mạnh nhất liên thủ, lấy cái giá lần lượt bị phong ấn, trấn áp bản thân, mà bản thân cũng nhân cơ hội lấy đi gần như một nửa thiên địa bản nguyên, dẫn đến thiên địa tàn khuyết, căn bản không chống nổi uy danh của nó. Cường giả tiên đế. Vậy tế ti dưới chướng ngươi lại là làm sao trở thành tiên đế? Tự nhiên chính là bản thân thao túng thiên địa bản nguyên. Đại thần ban cho bọn họ cơ hội khôi phục cảnh giới tiên đế đi. Mà để duy trì sự cân bằng giữa thần giáo và chư thiên các phương thủy vực, bọn họ trung bình chỉ khôi phục được 1/1000 năng lực. Dù sao bản thân bị phong ấn nhiều năm như vậy, quá đỗi tịch mịch rồi. Tìm chút niềm vui cũng tốt, bị diệt quá nhanh ngược lại vô vị. Những gì bản thân có thể nói với ngươi chỉ có vậy thôi. Phần còn lại phải xem ngươi có tư cách hay không.
Vậy thì tới thử xem. Bản tọa thì chỉ có thể xuất một chiêu, nhưng cũng đủ để tự sáng tạo tiên thuật. Chí tôn chúa tể, cật hồng trấn không. Ý là vậy à? Không ngờ đương kim thế gian lại còn có loại tồn tại như ngươi. Bản tọa mong đợi lần gặp lại tiếp theo của chúng ta. Cảm ơn, nghỉ ngơi cho tốt đi. Trở về là tốt rồi. Trở về là tốt rồi. Nhưng ta nhớ lúc đó khi không ngộ đạo nhập thể, Cổ Tuấn chẳng phải đã chạy mất rồi sao? Nhưng vì sao ngươi lại khôi phục rồi? Chuyện này ngươi phải cảm tạ Thiên Hạt một phen. Ta đã đi Lão Thiết Môn, ngươi nói vậy có vô lý không? Bị đâm cho một nhát. Kết quả tên tất dưỡng này trước lúc chết lại bùng nổ phản kích dữ dội. Suýt chút đánh khử tay chết ta rồi. Tiểu tử ngươi của nhiên là nguyên liệu làm nằm vùng đó. Nói đi cũng phải nói lại, ngươi gia nhập bọn chúng bằng cách nào? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Đợi tìm được huyết hoàng rồi chúng ta lại nói sao? Cũng không biết hắn giờ ra sao rồi. Sẽ thôi, nếu chúng ta đã chỉnh chỉnh tề tề xuyên Việt tới đây thì cũng sẽ chỉnh chỉnh tề tề trở về. Đợi tìm được huyết hoàng xong là có thể đợi Tô Trường Ca phá phong lộ tuyến rồi. Khi đó hạn chế tiên đế được giải trừ, chúng ta đều có thể khôi phục tu 6 ban đầu rồi. Thành viên thánh đế cũng sẽ liên hợp với thời không cảnh khu đưa chúng ta trở về. Nếu hậu thế chúng ta đều tồn tại, chứng minh trận chiến này khẳng định đã thắng, vậy chúng ta cũng không cần cuốn vào mớ hỗn sự này. Có vài chuyện ta cho rằng các ngươi cần phải điều tra một chút. Chuyện gì? Khí tức của vị thần kia có vấn đề rất lớn. Tuy chỉ là một bộ phân thân yếu ớt, nhưng trên người hắn ta cảm nhận được tà khí cực kỳ nồng đậm, giống hệt với thời đại của chúng ta. Nơi sâu trong cấm kỵ giới đang xây ngủ, khí tức của vô thượng thần đế giống hệt nhau. Vô thượng thần đế, khi ta trở thành tiên đế, lúc đó dường như từng nghe tĩnh nhắc qua, trong cấm kỵ giới, nơi hỗn độn uyên đang ngủ xây một tồn tại khủng bố cảnh thần đế, là sáng thế thần của cấm kỵ giới. Thông tin chi tiết thì ta không rõ lắm, nhưng nghe nói một khi cấm kỵ giới thất thủ, vị tồn tại này sẽ từ trong giấc ngủ say mà thức tỉnh, hủy diệt chư thiên. Đây cũng là nguyên nhân căn bản năm xưa hai giới không thật sự tử chiến. Đúng vậy, ta từng nghe nói qua, nhưng chuyện đó có quan hệ gì với vị thần kia? Vậy ta hỏi các ngươi một vấn đề, thời đại này có cấm kỵ giới không? Tóm lại, nếu các ngươi có cơ hội thì điều tra thêm đi. Tuy trận chiến năm đó của chúng ta đã đánh sập hoàng tu giới, nhưng đó cũng chỉ là một bước nhỏ của cấm kỵ giới. Chiến tranh vẫn chưa kết thúc. Không Võ Đạo nói không sai, nếu có cơ hội, chúng ta quả thực cần điều tra kỹ về thần. Còn có nữ tử áo đen đã đưa chúng ta tới hiện tại kia, cũng là nghi binh, trở về hỏi thử các nàng ấy đi. Đại ca, tẩu tử, các ngươi chờ ta với. Tẩu tử Triều Tịch, ngươi xem lần này ta lập công lớn như vậy, đến lúc đó gặp huyết hoàng, nhớ giúp ta nói tốt thêm mấy câu. Triều Tịch. Thân người trọng thương, lấy đâu ra năng lực chiến một trận với ta? Giết sạch tên phế vật này, không ngờ lại bị loại mặt hàng này giải quyết. Đúng là làm mất mặt đám tế ti chúng ta. Rốt cuộc các ngươi muốn làm gì? Kẻ xác chết, nói cho người biết cũng không sao. Năm đó sau khi vị thần vĩ đại bị phong ấn, trong khoảng thời gian vô số năm, kết hợp với thứ hắn có được ở vực ngoại, tiên ngọc và cấm kỵ bí pháp, đã tạo ra một sinh mệnh vĩnh hằng. Bất hủ hồn linh, sở dĩ gọi là vĩnh hằng, là bởi linh hồn của hắn bất tử bất diệt. Dưới thần đế, không ai có thể lay động, nhưng cho dù là thần đế ra tay, trong khoảnh khắc bị tiêu diệt cũng có thể tức thì tái tổ hợp, giành lại tân sinh, tiềm lực vô hạn.
Nếu đã như vậy, liên quan gì đến triều tịch? Thiên đạo công bằng. Khi bọn chúng có được linh hồn cực mạnh, thì khác với người thường tùy tiện đoạt xá một bộ thánh thể thể chất. Nhục thân cần gánh chịu không chỉ phải hoàn mỹ với linh hồn của bọn chúng. Hơn nữa cảnh giới và thiên phú của nhục thân cũng nhất định phải là đương kim thiên. Tuy thiên hạ rộng lớn, tinh cầu sinh mệnh vô số, nhưng muốn tìm một bộ nhục thân của thực không dễ. Chẳng lẽ... Không sai, Triều Tịch mang tinh thần thần thể chính là nhục thân thích phối của đại nhân Bất Hủ Hồn Linh. Từ ngày hắn bị cổ kính khống chế, thần đã nhắm vào hắn, vốn định bồi dưỡng thêm một thời gian rồi tiến hành đoạt xá. Kết quả sự xuất hiện của ngươi đã làm rối loạn kế hoạch. Vậy thì hết cách rồi, đoạt xá bắt đầu. Ai cũng đừng hòng động vào nàng. Không có ý nghĩa gì đâu. Đỉnh lực tích áp của đại nhân Bất Hủ Hồn Linh đủ để địch nổi Lục Tinh Tiên Đế, trừ phi kiếm hư bộc phát trên 7 thành lực lượng địa kiếm. Nhưng với thương thế hiện tại của hắn, căn bản không chống đỡ nổi. Một kiếm một thành lực, thắng bại đã phân. Ta vốn không muốn ra tay, nhưng không ra tay thì cặp CP tà trèo sẽ mất luôn. Tự sáng tạo tiên thuật. Trường dạ giáng lâm. Dưới màn đêm, ta vô địch. Kiếm hư, ta chỉ có thể giúp người đến đây thôi. Tuy dung hợp đã bị gián đoạn, nhưng Bất Hủ Hồn Linh không thể bị tiêu diệt, có lẽ vẫn sẽ tiếp tục ra tay với Triều Tịch. Cút ra đi, ngươi cái thứ chăn đệm này, lấy hắn làm môi giới, thiêu hồn, tiên thuật, huyết báo. Ái cha, đậu má, làm chết đại gia ta rồi. Đồ chó. Đắp nổ bãi mình của ta rồi. Xem hôm nay ta không trốn nữa. Mẹ nó sao vẫn còn nữa. Đây chính là thần tiên đánh nhau sao? Ta một phàm nhân, đúng là gặp họa mà. Lại đây, nói chuyện một lát đi. Hôm nay mặt đất mềm vậy sao? Chắc là ta hoa mắt rồi. Tuyết Hoàng không nên là lúc này. Lẽ ra phải xuất hiện sau lưng ta mới đúng. Ngủ thêm một lát nữa đi. Đúng vị trí đấy. Tuyết Hoàng, người cuối cùng cũng tới rồi. Người em là không biết khoảng thời gian này ta sống thảm đến mức nào. Cút đi cho ta, người có thể lăn không hả? Ghê tởm chết ta. Tề Hoa, ngươi từ đâu chui ra vậy? Tình huống không ổn. Bất Hủ Hồn Thể, ta ngược lại cũng từng nghe qua đôi chút. Không ngờ trên đời thật sự có tồn tại bậc như vậy. Các ngươi, xin lỗi rồi, Kiếm Húc. Vừa rồi chúng ta còn đang bàn bạc vài chuyện với cấm khu thời không. Cảm nhận được một cỗ lực lượng thời không khổng lồ, liền hỏa tốc chạy tới đây. Chắc là vẫn chưa tính là quá muộn. Trước tiên nghĩ cách vây khốn Bất Hủ Hồn Linh đi. Vừa hay hai phe thế lực chúng ta đều có thể làm được việc này. Loại tồn tại này nếu trưởng thành lên tất sẽ là uy hiếp. Bất Hủ Hồn Linh, ta mặc kệ sau này ngươi mạnh đến đâu. Trong tình huống không có nhục thân làm chỗ dựa, ngươi chẳng khác gì phế vật. Nếu đã không giết chết được ngươi, vậy ta sẽ phong ấn triệt để ngươi. Triều Tịch, linh hồn của ngươi đã gần như tiêu tán. Ngay cả ta cũng không dám nói có thể cứu sống ngươi. Nhưng ta có một ý nghĩ thú vị, cần được kiểm chứng. Đành làm khó ngươi một chút vậy.
Sao có thể? Nhục thân trong tâm địa của triều tịch, sao đột nhiên lại xuất hiện trong tay hắn rồi? Nếu không có tu 6 tiên tri, giết hắn cũng chỉ trong một sớm một chiều, trừ phi không tiếp tục che giấu nữa. Cung hỉ, đại nhân Bất Hủ Hồi Linh xuất thế. Đại nhân Bất Hủ Hồi Linh, nếu nhục thân đã hoàn thành rồi, vậy hãy theo chúng ta về giáo hội đi. Đại tế ti đại nhân đã chờ ngài rồi. Ta nói ngươi có thôi đi không vậy? Cứ lại nhảy mãi không ngừng. Ta khó khăn lắm mới có được cỗ nhục thân này. Ngươi đã muốn lừa ta về nhà. Ta chết tiệt thật rồi. Chuyện mà đại tế ti lo lắng nhất vẫn đã xảy ra. Ngay vừa rồi, sinh mệnh khí tức của cổ kính và phân thân số 31 đều đã biến mất. Xem ra là đã xảy ra chuyện rồi. Tạo vật của thần, Bất Hủ Hồn Linh, đang ẩn trên người số 31. Chuyện đã đến nước này, hắn nhất định sẽ tìm cơ hội đoạt xá triều tịch. Các ngươi lập tức tới nơi xảy ra chuyện, nhất định phải bảo đảm đoạt xá thành công. Ta đã từng giao thủ với kiếm hư, mức độ khai phát của hắn đối với địa kiếm không cao, không phải đối thủ của ta. Không được khinh suất. Ngoài ra, một khi Bất Hủ Hồn Linh đoạt xá thành công, mau chóng lừa hắn trở về. Tính cách của hắn quá nghịch ngợm rồi, cộng thêm bao năm qua thần vẫn luôn giam cầm hắn. Ta sợ sau khi hắn nhìn xong thế giới bên ngoài, sẽ không trở về nữa. Ta mặc kệ, bao nhiêu năm nay bị lão cha nuôi nhốt rồi giáo huấn, ta sắp chán đến phát điên rồi. Lần này ta nhất định phải ra thế giới bên ngoài đi dạo cho tử tế. Hôm nay cho dù bản thân hắn có tới cũng không giữ được ta. Cái này, đây là tình tiết quỷ quái gì vậy? Người giết triều tịch rồi. Gia hỏa đó quá lỗ mãng rồi nhỉ, bị thương nặng như vậy rồi mà còn dám toàn lực công kích, không cần mạng nữa sao? Đủ điên, nếu sau này con trai của lão tử cũng điên như vậy thì tốt rồi. Có lẽ lo lắng của chúng ta là thừa thãi. Ca ca thân ái, ngươi nghe ta ngụy biện, không phải, giải thích đã, ta không đoạt xá thành công, ta cũng không biết vì sao, sau lần đầu tiên bị sinh vật lông hồng kia cắt ngang, linh hồn của ta bắt đầu trở nên bất ổn rồi. Trong tình huống này trực tiếp đoạt xá ta, chỉ sợ phải rất lâu mới có thể thích ứng, nhưng vừa rồi người cũng thấy rồi đó, một đám lão đang bắt nạt một mình ta, nào có thời gian thích ứng chứ, cho nên dứt khoát trực tiếp dung hợp với triều tịch rồi. Dung hợp, nói cách khác, ngươi và triều tịch là một thể song hồn. Một thể song hồn, không ngờ lại là kết quả như vậy. Chung một thân thể. Ngươi không dám động vào ta nữa rồi chứ? Ta cũng không còn cách nào. Có điều hắn cũng chỉ trong khoảng thời gian này thôi mới có thể chiếm cứ vị trí chủ đạo. Đợi thương thế của ta khôi phục, có lẽ có thể tranh với hắn một phen quyền khống chế thân thể. Trong khoảng thời gian này, chỉ có thể để ngươi tới ứng phó với hắn thôi. Ca, thật ra với thương thế hiện tại của ngươi mà nói, ta có thể miểu sát ngươi, nhưng ta mới đến, vẫn cần có người dẫn ta đi chơi, cho nên tha cho ngươi đó. Bây giờ tính sao đây? Hai ta cộng lại cũng không đánh nổi đại nhân Hồn Linh Anh. Nhưng nếu để hắn bị bắt đi mất, đại đế ti chỉ sợ sẽ chém chúng ta thành thịt vụn mất. Đoán cũng khá chuẩn đấy. Nếu không phải ta không yên tâm về hai người, thì em rằng thật sự đã để các người có được một lá bài tẩy rồi. Khí tức này không đúng. Xong rồi, lão đằng kia sao lại đích thân xuống sân bắt ta rồi? Ngươi là ca của ta, thì nên chịu trách nhiệm với ta, bảo vệ ta một chút. Không phải chứ đại tỷ, ngươi đừng nhận bà con bừa bãi anh. Bất Hủ Hồn Linh, ngươi quá khiến ta thất vọng rồi. Đệ nhất Tệ Ti, Khương cùng tế chủ, đứng đầu vạn ngàn tín đồ, là trợ thủ đắc lực nhất của thần, cũng là trong thần giáo hiện nay, sự tồn tại duy nhất khiến ta cùng tế đẳng kiêng dè. Quy Nguyên Thánh Địa, chủ nhân nhà ta hôm nay tới đây, chỉ là đến đón Bất Hủ Hồn Linh trở về thôi. Các người gấp gáp muốn bùng nổ một trận chiến với chúng ta như vậy sao? Này lão anh gì,
Ai muốn theo các ngươi trở về chứ? Ta muốn ra ngoài chơi vài ngày trước đã. Bất hủ hồn linh, ngươi nên thấy may mắn vì bản thân mang giá trị cực lớn. Nếu không chỉ bằng một câu nói vừa rồi của ngươi, đủ để ngươi chết cả ngàn vạn lần rồi. Nói thật, ta thật sự rất muốn chắt tay dâng hắn cho ngươi. Nhưng hiện giờ hắn đang dùng thân thể của thê tử ta. Rất xin lỗi, không giao được. Ngươi đây là đang từ chối bản tôn sao? Ngươi có biết cái giá là gì không? Ta không biết cái giá là gì, nhưng người này là thành viên của Quy Nguyên Thánh Địa ta. Muốn bắt nạt hắn thì phải hỏi xem bản tổ có đồng ý hay không. Ngươi đâu còn ở trạng thái toàn thịnh, mà có tự tin đấu nổi ta sao? Có phải toàn thịnh hay không? Ngươi thử chẳng phải sẽ biết sao? Đi thôi. Câu duyên ở chỗ này đã vô duyên với chúng ta rồi. Thân tử Tô Trường Ca của Quy Nguyên Thánh Địa, ngươi vậy mà đã tới rồi, hơn cả người của Thiên Sơn Giác Dạ Bất Thải. Đã sớm nghe đại danh của Trường Ca thần tử, chi bằng chúng ta liên thủ. Trường Ca thần tử chẳng lẽ định một mình phá trừ trận pháp sao? Sao có thể chứ? Nhiều người chúng ta như vậy mà cũng không cách nào đánh vỡ. Hắn chỉ là một người, đây là trận pháp quỷ dị, chỉ sợ cổ đại quái thai có tới cũng vô dụng. Có thể nạp năng lượng, vậy thì xem một quyền này, ngươi có thể hấp thu nổi không anh? Đây vẫn là người sao? Một quyền phá pháp trận. Nhiều người chúng ta đánh lâu như vậy. Cầm miệng, đả kích mà Tô Trường Ca mang cho ta đã đủ lớn rồi. Ngươi còn chê chưa đủ sao? Thế lực viễn cổ Thiên Sơn Giá, còn không chỉ như vậy. Cô khí tức này là... có chút kỳ quái, vậy mà có thể ngăn cách thần thức dò xét của ta. Có lẽ là lối vào thông tới một nơi nào đó. Chư vị, ta đã phá trừ pháp trận, vậy con đường tiếp theo, đành làm phiền các ngươi rồi. Tô Trường Ca, ngươi có ý gì đây? Ta nói cho ngươi biết, ngươi đừng hòng, tình huống bên trong, chúng ta cũng không hiểu rõ, vào trong để chịu chết sao? Trường Ca thần tử, đúng là một lời đánh thức kẻ trong mộng anh. Đều là do dạ bộ ta có mắt mà không thấy Thái Sơn. Đắc tội với Trường Ca thần tử, cầu Trường Ca thần tử ban xuống trách phạt. Xin Trường Ca thần tử tha thứ. Xem ra lão sư của ngươi cũng rất biết điều, vậy ta cũng không so đo với ngươi. Có điều này không cản trở Thiên Sơn Kiều các ngươi tiếp tục dò đường. Không phải chứ đại ca, ta đã thảm thế này rồi. Hóa ra ngươi căn bản chẳng có lương tâm mà. Những kẻ còn lại là muốn ngoan ngoãn tiếp tục giúp ta dò đường, hay là... đều đừng nhìn ta không nói lại hai tên thổ phỉ này đâu. Thần tử đại nhân, ngài xem ngài nói lời gì vậy? Có thể làm việc cho ngài là vinh hạnh của chúng ta, lão tử cũng vậy. Chúng ta cũng vào thôi. Này, ngươi muốn đi cùng không? Ta thấy mỗi lần ngươi hành động đều chỉ có một mình, khá cô đơn, chi bằng đi theo chúng ta đi. Đúng vậy, có phải không ổn lắm không? Không thành vấn đề, vừa hay chỗ chúng ta thiếu một cái khiên thịt người, ta thấy cũng rất thích hợp. Thiên kiêu của Tam Thiên Đạo Ngọc sao? Ta đã đợi các người rất lâu rồi. Nhất tộc thời không, là người của nhất tộc thời không. Các thiên kiêu của Tam Thiên Đạo Ngọc, tộc ta đã chờ đợi các ngươi từ lâu rồi. Chỉ có giết các ngươi, chúng ta mới có cơ hội rời khỏi thế giới bị thất lạc này, lại bước lên đỉnh đại đạo. Sắp chết rồi sao?
Thần tử đại nhân vậy mà mạnh đến thế. Đây mới là thực lực chân chính của hắn sao? Vậy chúng ta chỉ bằng to gan thêm chút nữa. Lỡ như đây cũng không phải toàn lực của hắn thì sao? Không phải chứ, đùa gì vậy? Hai tên biến thái này từ đâu chui ra vậy? Lão tử dù sao cũng là yêu nghiệt của một tộc, vậy mà lại chật vật đến mức này. Nhân lúc bọn chúng còn chưa chú ý tới ta, rút trước, đưa ta về tộc mời lão tổ chuẩn tất tiến trong tộc ra tay. Nhất định sẽ khiến hai kẻ này nợ máu phải trả bằng máu. Ngươi vừa nói muốn để ai nợ máu trả bằng máu? Ra tay của ngươi cũng khá tàn nhẫn đấy. Đa tạ tại Trường ca thần tử cứu mạng. Không sao, chỉ là tiện tay giải quyết thôi. Có điều nghĩ hẳn bây giờ các người cũng đã rõ rồi. Thế giới bên trong trận pháp này nguy hiểm tới mức nào rồi chứ? Chỉ riêng đám rác rưởi ở lối vào này cũng đủ miễu sát các ngươi. Tiếp theo, ngươi đúng là chó. Sao ngươi lại giống chó thế? Không gian bên trong này còn khá sâu, chỉ là không biết cất giấu bảo bối gì. Theo tin tức ta biết được, Thiên Cơ Đảo thông thường sẽ ở thế giới sương mù, hiện thế trong vòng 500 năm sau khi mở ra. Thời gian của chúng ta vô cùng dư dả. Vậy đúng là rất dư dả. Ta dự định lợi dụng 500 năm này đột phá tới đỉnh phong thánh kinh. Còn về thánh chủ tế, chỉ sợ cần phải đạt được một trận đại tạo hóa mới được. Ta cảm thấy ngươi rất gấp gáp. Vì sao? Là vì đã nhìn thấy yêu hư bí cảnh, những hình ảnh ở vùng đất hạch tâm đó rồi sao? Đúng vậy, thật ra đối với tin tức về thần, ta vẫn luôn rất mơ hồ. Quy Nguyên Thánh Địa chưa từng tiết lộ cho ta những tin tức này. Cho dù ban đầu sau khi từ Quy Hư bí cảnh trở về, ta cũng từng tìm Phá Quân lão tổ nhắc tới chuyện này, nhưng ông ấy cũng ngậm miệng không nói, chỉ bảo ta rằng thời cơ chưa tới. Ta tin rằng Quy Nguyên Thánh Địa che giấu những tin tức này với ngươi, thật ra cũng là hy vọng ngươi có thể nhanh chóng trưởng thành, cuối cùng có năng lực chấp diệt thần. Yên tâm đi, đợi đến ngày ngươi giúp vị tồn tại vô thượng kia lấy được thần vật ngoài địa Kiếm Giải Phong, những tin tức liên quan đến thần, ngươi cũng tự nhiên sẽ toàn bộ biết được. Nhà ta đã sắp xếp cho ngươi con đường thứ 3. Đây là mật thất cất giấu sâu kín, là chìa khóa để mở ra Thanh Đồng Thần Điện. Đồng Thần Điện, Thanh Đồng Thần Điện, Đồng Thần Điện là thứ gì? Rất xin lỗi, ký ức của ta đã chẳng còn lại bao nhiêu. Ta chỉ có thể nói cho ngươi biết, trong đó có thứ vô cùng quan trọng, sau này ngươi nhất định phải đi. Thanh Đồng Thần Điện, Đồng Thần Điện chẳng lẽ cũng ở thế giới sương mù sao? Không ngờ điểm tận cùng của không gian bên trong này lại là một tòa thành, nhưng không nhìn ra có gì đặc biệt. Sự việc khác thường ắt có yêu, chúng ta vào xem thử. Đoạn hình ảnh vừa rồi là thứ gì? Tỷ, câu duyên ở gần đây đều đã bị chúng ta quét sạch rồi. Tiếp theo làm sao đây? Đi dạo một nơi xa hơn đi. Thiên kiêu của thời không di tộc ở gần đây đều sắp bị chúng ta giết sạch rồi. Lão tổ trong tộc bọn chúng em là sắp phát điên rồi. Các ngươi là người của giáo hội đúng không? Triều thánh giả, thành kính mà chân thành. Từ 4 biển đất đoạn mà đến, một bước một dập đầu, chỉ để được yết kiến bổn tọa. Ngươi là người phương nào? Hai người chúng ta dường như không có giao tập gì với ngươi. Vì sao vừa lên đã trực tiếp động thủ, đối phó với hạng bại loại như các ngươi? Cần gì phải quá nhiều lời. Các ngươi đều lên đi. Tên điên, đây là một kẻ điên, hoàn toàn chẳng nói đạo lý gì cả. Xem ra các hạ thật sự không định cùng chúng ta nói chuyện đàng hoàng rồi. Nếu đã như vậy,
Chúng ta cũng không khách khí nữa, phụng bồi đến cùng. Trong và phá đạo Thịnh Yến. Nghe đồn hiện nay chư thiên 3000 đạo vực, chỉ có một người thành công nắm giữ được đạo này. Người chính là thiếu tông chủ của Quy Y Tông, Lý Hàn. Đây là khải thị của Quy Nguyên Thánh Địa. Chẳng lẽ tòa cổ thành thất lạc này có liên quan đến Quy Nguyên Thánh Địa? Nhưng nơi này chẳng phải là thế giới sương mù sao lại có thể dính dáng đến Thánh Địa? Còn nữa, hắn là ai? Nơi này tuyệt đối không đơn giản như vậy, nên vào xem thử rồi. Cực hạn mà ta lưu lại ở một góc biển của Nguyên Tiên Tông đã bị người ta kích phát rồi. Xem ra tiểu tử Trường Ca kia đã càng lúc càng tiếp cận chân tướng thánh địa của chúng ta rồi. Năm đó khi Tiên Ngọc Chu Thành vỡ nát, Nguyên Tiên Tông bị diệt, chúng ta đã để lại một đạo truyền thừa đỉnh tiêm ở nơi sâu nhất của di chỉ. Nếu tiểu tử Trường Ca kia thật sự là kẻ sở hữu mệnh vận hư vô thể đứng đầu vạn cổ trong truyền thuyết, vậy thì đạo truyền thừa này chính là được Donnie đóng giày cho hắn. Tiên Tông bị diệt, ngoài những thành viên khi đó còn đang lịch luyện ở các tiên vực khác ra, nhóm người chúng ta là những kẻ sống sót duy nhất. Sau đó sáng lập thánh địa, cũng là vì có một ngày có thể quay lại tiên vực, lại lần nữa phát dương tiên tôn. Vốn dĩ sắp thành công rồi, nhưng không lâu sau lại bị tên thần chết tiệt kia đáp trả một đợt, suýt nữa vẫn lạc, chỉ có thể chậm rãi khôi phục tại nơi này. Hằng Nga là một quân cờ quan trọng để chúng ta lật ngược thế cờ. Trước khi trận quyết chiến cuối cùng đến, nhất định không thể để nàng xảy ra chuyện. Không tìm thấy tung tích của Thiên Hồ và Linh Hiểu nữa rồi. Vốn còn tưởng đây chỉ là một tòa cổ thành lớn hơn một chút, nhưng bước đó lại nhìn thấy một phương tiểu thế giới. Quái vật cảnh giới thánh nhân viên mãn, thuật ẩn giấu thật mạnh, ta suýt nữa cũng không phát hiện ra. Ta vừa đi lên liền chọn một cái. Cái này, mới vừa tiến vào mà đã lạc mất rồi. Nơi này tuyệt đối không đơn giản. Hệ thống còn đó không? Hệ thống? Quỷ gì vậy? Trước có thể thả ta xuống trước được không? Nếu ngươi cảm thấy Hà có thể đồng thời đối phó với hơn ngàn thánh nhân kim nguyên mã phía sau, ta sẽ thả ngươi xuống. Ta đâu có nói. Ngươi tiếp tục vác đi. Thật ra như vậy cũng không phải là không được, nhưng ngươi nặng quá, hay là tự mình xuống đi một chút đi. Một đám tiểu quỷ, chỉ chút thực lực ấy thôi, cũng dám chơi trò đánh lén với Lãng Nương. May mà từ đầu đến cuối ta đều chưa từng bại lộ thực lực chân chính. Thiên Hồ, bái kiến chủ thượng. Tôi Trường Ca, hiện giờ là chủ ý gì vậy? Bẩm chủ thượng, hiện tại hắn và một nữ tử đồng hành đang bị một đám quái vật truy sát. Có cần ta bại lộ tu 6 để đi cứu bọn họ không? Không cần, đám quái vật đó chỉ là dùng để hù dọa người mà thôi. Sẽ không hạ sát thủ với Tô Trường Ca đâu. Có ý gì? Ngươi chắc chắn đã sớm nhận ra sự khác biệt của mảnh không gian này rồi. Trong tiểu thế giới được thượng cổ ngự linh trấn thủ hộ, ngoài một ngọn đăng thời không ở lối vào và một tòa cổ thành ra, thì không còn gì khác. Một nơi khốn khổ như vậy, ai lại phí tâm tư lớn như thế để bày bố chân kim tàng? Vậy ý của chủ thượng là không gian này là chuyên vì sự đến nơi của một người nào đó mà tồn tại. Không sai,
Rất lâu về trước, chư thiên thế giới vẫn chưa rơi khỏi thần đàn tiên vực. Chúng sinh đều là vô thượng tiên nhân, mà nơi này đã được vô số người khi xưa cung kính tôn xưng là Cố Thổ Vô Tri, Nguyên Tiên Tông. Cho nên nơi này là tiền thân của Quy Nguyên Thánh Đế, di chỉ của Tiên Tông, mà ý nghĩa tồn tại của nó chính là chờ đợi hậu khởi chi tù do Thánh Đế bồi dưỡng xuất hiện, tiếp nhận truyền thừa chỉ thuộc về bọn họ. Chính là như vậy, đồng thời đây cũng là để ứng đối với biến cố Thánh Đế gặp phải, mà lưu lại truyền thừa giang hồ, mà người thực thi kế hoạch này là nhị trưởng lão của Tiên Tông năm xưa, cũng là đệ nhị cổ tông của Thánh Địa hiện nay, Thần Tiêu Cổ Tiên.